Chào buổi tối các anh em nhà mọt game. Quê hương là chùm khế ngọt, là nơi ta thấy bình yên khi trở về. Thế nhưng đó lại không phải là câu chuyện của anh chàng Cardin trong mùa Dawn. Đó là một chuyến về thăm quê cùng những trải nghiệm tâm linh kinh hãi. Hãy cùng em gái mọt khám phá xem chàng trai trẻ này đã gặp phải chuyện gì trong chuyến đi của mình nhé. Vetin dejdis, o savais no chemchatais. Chuyến về quê dự đám tang ông nội của cậu trai trẻ Cardin tại làng Mendon đã trở thành một cơn ác mộng bởi sự liên quan của dân làng tới một thực thể bí ẩn. Quá khứ luôn là một cái gì đó đầy kỷ niệm và đáng nhớ. Tuy nhiên đó cũng là nơi chôn giấu nhiều bí mật khủng khiếp mà một khi lộ ra thì trở thành những bi kịch khó lường. Câu chuyện của cậu trai trẻ Cardin tại ngôi làng thơ ấu Mendon là một ví dụ. Chàng trai trẻ Cardin ngồi xe buýt theo con đường núi hiểm trở để đến ngôi làng Mendon hẻo lánh. Đây là nơi mà cậu sống cùng ông nội mình cả thời thơ ấu, để rồi sau đó rời đi lên thành phố học nhiều năm nay. Ngôi làng hoang sơ nằm trên dãy núi Alps heo hút tại châu Âu, có rất ít cư dân và thường có tuyết phủ. Trên tay cậu là một bức thư của cha xứ Jeremias, người trông coi nhà thờ của làng. Trong thư ông ta báo rằng đã có một vụ hỏa hoạn tại nhà kho nông sản của ông Florin, ông nội của Cardin, không may thiệt mạng trong vụ cháy. Vị cha xứ khuyên anh nên an tâm ở lại thành phố, đừng quay về, vì khi anh đến nơi thì mọi người chắc cũng đã chôn cất xong ông nội anh rồi. Cảm thấy có cái gì đó không ổn trong bức thư, nên Cardin quyết định ngồi xe buýt một quãng đường dài trở về ngôi làng trên đỉnh núi. Cardin xuống xe ở đầu làng, và khi bước vào bên trong, anh đã gặp hiện trường vụ cháy. Đón anh là một chú dê đen đeo chuông trên cổ, có vẻ là thú nuôi của ai đó. Phía trên đỉnh núi là hai chóp núi nhọn màu đen, nhìn giống như một cặp sừng của ác quỷ. Anh nhớ rằng hai chóp núi này không bao giờ đóng tuyết trong suốt tuổi thơ của mình. Bên trong căn nhà kho, mọi thứ đã cháy đen hoàn toàn. Nhưng ở một mô đất đối diện phía bên ngoài, Cardin phát hiện thấy có một bức tranh, ai đó vẽ cảnh căn nhà cháy. Khi đứng ngắm bức tranh thì nó bất ngờ vươn ra bao lấy anh ta. Cardin có cảm giác mình đang có mặt ngay tại hiện trường lúc cháy, và ở vị trí bức tranh có một kẻ đang vẽ lại cảnh này. Bên trong nhà kho là tiếng kêu cứu của ông nội. Cardin vội vàng lao vào nhà kho, nhưng người anh gặp không phải là ông nội, mà là một ông già bí ẩn có khuôn mặt đáng sợ. Ông già giới thiệu mình là một người quen cũ của ông nội, cầm tay anh kéo vào bên trong. Khi bị yêu cầu bỏ tay ra, ông lão liền nói sẽ tặng anh một món quà đáng nhớ. Ông lão bóp chặt bàn tay, và anh có cảm giác lửa đang thiêu đốt bàn tay mình cháy xèo xèo. Cardin tỉnh lại bên trong nhà kho. Bàn tay trái của anh đã cháy đen và biến dạng, còn trước mặt anh là cái xác cháy đen của ông nội vẫn còn ngậm một chiếc tẩu thuốc quen thuộc. Trong thư, Jeremias nói rằng mọi người đã chôn cất ông, nhưng có vẻ như ông ta nói dối. Cardin quay ra ngoài, và bàn tay cháy đen của anh khiến đường ra tự động mở như một chìa khóa thần diệu. Cardin tìm đến nghĩa trang để xem họ đã chôn gì trong mộ ông nội anh, nhưng nghĩa trang đã khóa cửa. Anh tìm đến nhà thờ của Jeremias hỏi chìa khóa thì nơi này cũng khóa cửa. Đang không biết phải làm sao thì trên mỏm đá phía trên có một bé gái đang giơ tay ra hiệu. Cô bé khá nhỏ tuổi đi cùng một con dê trắng và con dê đen anh gặp lúc nãy. Cô bé phóng ra một máy bay giấy. Nó quay vòng quanh tháp chuông rồi đáp chính xác vào một hốc của cột đá gần cửa nhà thờ. Chiếc máy bay là một tờ giấy có vẻ những nét nguệch ngoạc của trẻ con, gợi ý cho anh hãy tìm ở một tảng đá có đổ bóng tháp chuông nhà thờ ở nghĩa trang. Làm theo hướng dẫn, Cardin tìm được chìa khóa nghĩa trang được cất giấu dưới lớp cây lá ngụy trang. Huyệt mộ của ông nội anh vẫn trống không. Rõ ràng Jeremias đã giấu giếm điều gì đó. Lúc này, chuông nhà thờ rung lên cho thấy cha xứ đã về. Cardin vừa bước vào nhà thờ thì gặp phải ảo giác. Lão già lúc nãy đang bắt cha xứ làm con tin và nói rằng nhờ bàn tay của anh ta mà hắn xâm nhập được vào nhà thờ. Cardin choàng tỉnh thì thấy mình đang đứng trong nhà thờ. Phía trước là cha xứ Jeremias. Anh hỏi về việc chôn cất ông nội mình thì Jeremias tỏ ra bối rối. Ông ta thừa nhận rằng mọi người cố lấy cái xác ra khỏi hiện trường nhưng mà không thể.
Ông cho rằng chỗ nhà kho đã bị nguyền rủa và anh không nên quay lại đó. Cerdin cũng thắc mắc việc vì sao nhà thờ lại dùng gỗ đóng chặt các cửa nẻo như vậy, thì cha xứ cũng chống chế rằng ông ta chuẩn bị cho cơn bão sắp tới. Jeremias cũng đưa cho Cerdin một chiếc hộp có khắc tên ông nội anh là Ferin Caminada. Bên trong có một cây nến, vì cha xứ giải thích đây là cây nến rửa tội của ông nội anh. Hãy thắp nó lên trước khi đi ngủ và để nó ở bệ cửa sổ để cầu nguyện cho ông siêu thoát. Cerdin rời khỏi nhà thờ thì trời cũng đã tối. Trên đường về, anh gặp những con ma rơm đi lang thang bên ngoài. Rõ ràng có cái gì đó rất sai về ngôi làng này. Thoát khỏi những con ma rơm lang thang, Cerdin trở về nhà ông nội. Dạo quanh một vòng nhà, một số căn phòng chứa kỷ vật và phòng làm việc của ông nội đã bị khóa. Ông nội anh là một cựu binh thời chiến tranh, vì vậy ông có một căn phòng riêng chứa những thứ thuộc về thời đó. Anh làm theo đúng hướng dẫn, thắp nến để ở cửa phòng ngủ rồi trèo lên giường của ông nội. Anh nhận ra tấm ván có đóng chông nhọn mà ông nội hay để lên bụng khi ngủ để xua tà ma. Anh liền lấy tấm ván đặt lên người mình và ngủ thiếp đi. Sáng hôm sau, đón Cerdin bên ngoài ngôi nhà là chú dê đen quen thuộc. Nó dẫn anh tới một hồ nước công cộng và bé gái hôm qua đang chơi thả thuyền giấy ở đó. Cũng như chiếc máy bay giấy, chiếc thuyền giấy được gấp bởi một bức tranh có vẻ do bé gái vẽ. Đó là một lão già chống gậy đang đối mặt với một toán lính. Phía sau có một người đang ngủ cùng với một con dê. Bức tranh dần dần hút anh vào nó. Cerdin nhận ra mình đang đứng trong một nhà kho hoang tàn. Phía trước anh là một anh lính đang ngủ say bên mấy chai rượu và con dê có bộ lông trắng muốt. Phía ngoài là một người lính đang hút tẩu. Đó chính là cái tẩu thuốc của ông nội, và người này chính là ông nội lúc trẻ. Sau khi hút thuốc xong, ông nội rời đi và Cerdin chạy theo. Họ trèo lên một đồi tuyết. Trên này là một trạm quan sát, và Cerdin gặp lại anh lính Jeremias trẻ tuổi với cây thánh giá quen thuộc. Một người lính khác là HR cũng đang trực tại đây. Bên kia núi là một đội lính địch có vẻ sắp tiến công sang hướng bên này. Ông nội nói rằng vợ ông đang mang thai một đứa con nữa, nhưng giờ mọi thứ có vẻ đã kết thúc vì trận này họ thua chắc. Đúng lúc này, một đám khói đen tụ lại trước mặt họ và lão già chống gậy xuất hiện. Lão ta nói rằng mọi thứ chưa đến mức bi đát như vậy, vẫn còn cách cứu vãn. Cerdin tỉnh dậy, thấy mình đang ở trong nhà thờ, nhưng nó đã bị biến đổi thành một nơi tăm tối đầy ghê rợn. Trên bệ thờ là đầu của một con dê trắng mà anh thấy trong ảo ảnh về ông nội lúc nãy. Anh nhặt nó lên để làm bằng chứng về những thứ khó hiểu mà mình thấy từ đầu đến giờ. Lối ra nhà thờ bị che kín giống như nhà kho cháy hôm qua, và lần này bàn tay vẫn giúp mở được cửa ra một cách thần kỳ. Khi nhìn quanh thì Cerdin nhận ra có một giá vẽ tranh đặt trên một núi và có ai đó đang vẽ. Trời đang tối sầm và mưa, nhưng mà không còn là nước nữa mà là đá cuội. Anh phải chạy đến nơi gần nhất có cây to đủ sức để che chắn, và đó chính là khu nghĩa trang. Tại đây, anh gặp cha xứ Jeremias đang cầm chặt cây thánh giá quen thuộc với bộ dạng rất lo sợ. Ông ta nói rằng nhà thờ của ông đã bị phá hoại. Cerdin nói đã từng gặp Jeremias hồi còn phục vụ trong quân đội, thì vị cha xứ nói ngay rằng chắc là bé gái Florina đã cho anh thấy. Ông ta cũng nói rằng lão già chống gậy thường xuất hiện nhiều lần trong lịch sử vào những thời điểm tăm tối nhất. Giờ hắn lại xuất hiện và không hiểu vì sao hắn đã vượt được rào cản để đến đây. Cuối cùng, khi nhìn thấy chiếc đầu dê thì Jeremias giật mình và nói rằng đó là đầu của Alegria, là con dê được hạ sĩ Wander cưng nhất thời còn chiến tranh. Vị cha xứ nói rằng nếu muốn biết thêm thì Cerdin phải đi hỏi Wander. Người này hiện đang ở một bong ke phòng thủ cũ ở trên núi cùng đứa cháu gái chính là Florina. Ông nội của Cerdin thỉnh thoảng có mang đồ tiếp tế lên cho ông ta. Wander, mặc dù là đội trưởng của nhóm lính trong chiến tranh, nhưng có tật rượu chè nên thường say xỉn và ngủ. Tuy hơi vô dụng nhưng cũng không phải là người xấu. Ông ta rút lên bong ke ẩn cư nhiều năm nay, không đi ra ngoài, và ông Florin hay mang đồ tiếp tế lên cho. Cerdin muốn gặp Wander thì cũng cần mang một đợt tiếp tế như vậy. Cha xứ Jeremias đưa cho Cerdin một chìa khóa kỳ lạ, nói rằng ông nội anh giao cho ông giữ trong trường hợp cần thiết. Cerdin trở về nhà dùng chiếc chìa khóa mở cửa phòng làm việc của ông nội. Điều kỳ lạ là Florina ngồi chờ ngay trước cửa phòng, nhưng không nói gì cả. Tại đây, anh đọc được danh sách những thứ tiếp liệu mà Wander cần, bao gồm một chai rượu cho ông ta, mật ong cho đứa cháu gái và ít rơm khô cho mấy con dê. Anh cũng tìm ra chìa khóa xe tải chở rơm của ông nội. Đây sẽ là phương tiện đang đi tìm Wander. Cerdin xuống nhà lấy xe thì Florina cũng leo lên xe ngồi. Họ đi một vòng gom đầy rơm lên xe rồi tiến vào đường hầm để lên khu sườn núi. Trong hầm tối, Cerdin rơi vào ảo giác với lão già. Lão ta nói rằng đây là một đường hầm cổ. Khi Cerdin hỏi nó dẫn đi đâu
thì lão già chỉ bảo rằng hãy đến và tự nhìn xem. Curdin bước đến và ngã xuống hố sâu hun hút bên dưới. Anh tỉnh lại, thấy mình vừa lái xe ra khỏi đường hầm đến khu vực sườn núi. Anh để xe lại trạm thu rơm rồi đi một vòng quanh khu này. Đường lên phía trên đỉnh núi đã bị tuyết lở chặn lại. Cây cầu gỗ nối qua bên kia sườn núi cũng bị gãy. Trời đã tối và xuất hiện một con dê trắng không đầu dẫn anh đi đến một hồ nước công cộng. Kiểm tra chiếc đầu dê thì anh thấy nó còn động đậy và há miệng có vẻ như khát nước. Thế là Curdin để cái đầu dê dưới vòi nước, cho nước chảy vào miệng nó. Anh lạc vào một căn nhà có bề ngoài khá là đặc biệt ở gần đó. Phần cửa dẫn xuống hầm bị khóa bằng các mảnh ghép hình vuông. Nhà bên trên thì không khóa và bên trong có treo nhiều tranh, có cả chân dung của Florina. Trong nhà bếp còn để lại một cuốn sách có tên là Người tù trên đỉnh núi do tác giả H.R. Serpentini viết. Đây chính là chàng lính H.R. mà anh gặp trong ảo ảnh của ông nội trước đây. Phần giới thiệu nói rằng khi hoàn tất viết sách một thời gian, H.R. đã mất tích trong một lần đi lên đỉnh núi Mundon. Người ta phát hiện bản thảo cuốn sách anh ta để lại trong phòng làm việc, rồi in nó ra thành sách. Curdin quay ra, lấy lại cái đầu dê và phát hiện nó biết nói. Con dê nói rằng trông anh khá giống một trong những người bạn của chủ nhân nó, và bàn tay trái của anh mang một dấu hiệu không tốt chút nào. Trời đã khuya nên Curdin đành phải ngủ tạm lại căn nhà, chờ sáng đi tiếp. Sáng hôm sau, Curdin lang thang trên tầng thì nhận ra đây là một phòng vẽ tranh. Trong phòng là một bức tranh đang vẽ dang dở chiếc cầu gỗ bị gãy có thể nhìn thấy từ cửa sổ lớn của căn phòng. Curdin lấy màu và cọ vẽ nốt phần cầu còn thiếu. Thật kỳ lạ là chiếc cầu gỗ đã liền lại như trong tranh. Lúc này thì chủ nhân căn nhà xuất hiện và quát mắng anh vì đã đụng vào đồ đạc của ông ta. Đó chính là Giovanni Serpentini, một họa sĩ trứ danh người địa phương. Ông ta khoe rằng tầng hầm bị khóa của căn nhà chính là nơi ông ta sắp triển lãm tranh của mình. Ông sẽ mời rất nhiều nhân vật nổi tiếng và giàu có đến xem tranh. Ông ta cũng khoe rằng mình từng vẽ tranh chân dung cho bé gái Florina, mặc dù con bé tỏ ra không hợp tác, làm cho việc vẽ rất khó khăn. Curdin cũng nhớ ra kẻ vẽ tranh trên mỏm núi hôm mưa đá, và thậm chí là cả bức tranh nhà cháy cũng có thể là gã này. Rời khỏi nhà lão họa sĩ, Curdin trở về xe thì thấy rơm đã thu xong. Anh lấy một ít để mang cho Wander và đi qua cầu gỗ vừa được làm liền lại để sang khu lấy mật ong. Trong khu này có một số quái nhân điều khiển ong liên tục tấn công anh, giống như ma rơm. Anh vào được căn nhà nuôi ong và dùng tẩu thuốc của ông nội để xua bớt đàn ong, lấy hũ mật bên trong. Để tránh đàn ong kia, Curdin mang chiến lợi phẩm về một căn nhà tạm bên hồ nước gần đó. Wander liên lạc qua bộ đàm trong căn nhà và bảo Curdin hãy nghỉ ngơi trước. Curdin ngủ một giấc đến đêm thì bắt đầu đi tìm bonke của Wander. Anh nhận ra ánh sáng leo lắt từ một cửa hang nhỏ gần đó. Bên trong là một chiếc đèn cũ. Anh nhận ra nó giống như đèn mà ông nội hay sử dụng. Mang theo đường hầm hẹp dẫn sâu vào trong, anh gặp Wander đang ngồi ở căn phòng chính. Wander dường như bị ám ảnh cuộc sống quân ngũ, nên cả cách chào hỏi và nói chuyện đều đúng chuẩn quân lệnh. Curdin đưa rơm vào cho dê và đưa chai rượu cho Wander. Ông ta uống một ngụm, tỏ vẻ hài lòng, và Curdin tiếp tục đưa cái đầu dê. Wander vui mừng khi gặp lại con dê yêu quý của mình và nói rằng ý tưởng hại chết con dê là từ ông nội của anh. Curdin định hỏi thêm thì Wander không muốn nói nữa mà bảo đi tìm cháu gái của ông ta. Curdin đi vào phòng và gặp Florina. Như thường lệ, cô bé không nói gì hết. Ngay cả sau khi nhận lọ mật ong, cô cũng không mở miệng cảm ơn. Cô bé chỉ dúi vào tay anh một chiếc chìa khóa nhỏ. Nó khởi động một mạch điện trong phòng và một chiếc xe đồ chơi chạy ra trên hệ thống cáp phía trên đường hầm. Đi theo nó, anh đến được phòng tác chiến với một sa bàn thể hiện cảnh ngày xưa. Curdin lại rơi vào ảo mộng. Anh thấy mình có mặt trong căn nhà kho. H.R. bảo quân địch đang đến rất gần. Còn ông nội anh lại đang đắm chiêu với một tờ giấy trên bàn. Tờ giấy ghi rằng họ thỏa thuận đổi một linh hồn chưa rửa tội để lấy việc kẻ địch bị chôn dưới tuyết. Bên trong, Wander vẫn ngủ say với mấy chai rượu đã rỗng. Trong góc nhà, lão già chống gậy đang đứng chờ đợi. Ông Florin cuối cùng cũng phải ký vào tờ giấy và thở ra một câu tiếc nuối. Lão già nhận lấy tờ giấy tỏ vẻ đắc chí. Hắn ta bước ra cửa nhà kho và giơ tay làm phép. Một trận tuyết lở khủng khiếp kéo từ trên núi xuống quét sạch kẻ địch và chúng tách ra hai hướng, giữ căn nhà kho ở giữa nguyên vẹn. Lão già nói rằng 10 ngày sau hãy đến tìm lão và hoàn thành thỏa thuận. Sau đó ông ta biến mất giữa một làn khói đen. Curdin tỉnh dậy và nhận ra có vẻ ngày đó ông nội anh đã ký khế ước với ác quỷ để đổi lấy chiến thắng. Anh nhặt một bức tượng nhỏ hình người lính trên sa bàn. Nó có vẻ khớp với cái ổ khóa kỳ lạ ở gác mái nhà ông nội và quay trở lại gặp Wander. Trời đã khuya nên ông ta đã đi ngủ. Curdin cũng vào khu phòng nghỉ ngơi của trại lính để ngủ chờ trời sáng.
Sáng hôm sau, Walter có vẻ đã bình tĩnh hơn và tỉnh rượu hơn. Khi Curdin hỏi về lão già chống gậy thì Walter nói lão chỉ từ quá khứ. Họ đã nhốt lão ta trên núi hàng chục năm nay. Ông lính già nhất định không tin rằng lão kia đã trốn thoát. Ông ta còn bảo Curdin tự lên núi mà xem. Walter cũng bảo Curdin mang theo cái đầu Allegria để giúp nó siêu thoát. Đường lên núi đã bị tuyết lở chắn ngang, nhưng nó cũng chẳng làm Arthur bận tâm. Ông ta nói rằng có thể dùng khẩu đại bác cũ trên đỉnh Bonke bắn tuyết dọn đường. Curdin làm theo lời Walter, dọn hết tuyết, chặn đường mòn lên đỉnh núi. Anh ta mang chìa khóa quay lại nhà của ông nội, mở cửa gác mái và nhặt khẩu súng trường để trong phòng mang theo phòng thân. Anh lái chiếc xe cũ chở rơm đi lên đường hầm dẫn lên đỉnh núi. Cửa dẫn sang hai chóp núi hình sừng quỷ có cái hang mà ông già chống gậy trú ngụ đã bị khóa. Bên kia cửa là phần thân không đầu của Allegria. Cái đầu của Allegria nói rằng hãy tìm HR để biết cách mở cửa. Curdin nói rằng người này đã mất tích từ lâu, làm sao mà tìm. Con dê nói rằng hãy tháo cái chuông trên thân của nó rồi gắn vào một chiếc xe trượt tuyết, nó sẽ chỉ đường cho. Quả nhiên, Curdin tìm được HR đang bị chôn vùi trong tuyết. HR yêu cầu uống một chai rượu để lấy lại sự ấm áp sau nhiều năm bị chôn vùi. Sau khi thoải mái trở lại, HR tiết lộ cách mở cửa cũng như hé lộ gã họa sĩ Giovanni chính là con trai của ông ta. Theo lời hướng dẫn của HR, Curdin đã mở được cửa và đi vào trong hang. Trên bệ đá giữa lòng hang là một bộ xương thú bị thiếu cái đầu. Curdin liền gắn cái đầu của Allegria vào đó. Bộ xương đứng lên và hồi phục lại hoàn toàn thành hình một con dê trắng. Allegria bảo Curdin hãy nhìn vào mắt mình. Ảo ảnh quá khứ lại quay về. Ông Florin cùng HR dẫn con dê trắng của Wonder vào hang tìm lão già. Lão già nhìn thấy con dê và nghe ông Florin nói rằng đây là vật tế theo đúng thỏa thuận, một linh hồn chưa được rửa tội, thì lão tức điên lên. Lão nói rằng lão muốn hồn người chứ không phải là một con súc vật. Lão già mắng chửi ông Florin là kẻ lừa đảo bịp bợm. Hóa ra lão quỷ vì muốn dùng từ ngữ có vẻ sang chảnh nên bị ông Florin chơi một cú. Với từ ngữ đó, lão ta ám chỉ đứa con gái sắp sinh của ông Florin, nhưng vì từ ngữ quá tối nghĩa nên bị lý giải thành con dê vẫn hợp lý. Thoát khỏi ảo ảnh, Allegria nói rằng chỉ có thể hủy khế ước bằng cách xé bản hợp đồng mà ông của anh đã ký. Curdin đành đi sâu vào trong hang để tìm sào huyệt của lão già. Căn nhà của lão già được giấu một cách tinh quái, chỉ có thể soi ngọn đèn xuống nước để thấy bóng phản chiếu của nó, còn bản thân căn nhà thì tàn hình. Vào được bên trong, anh tìm được rất nhiều hợp đồng trong căn phòng làm việc, nhưng hợp đồng của ông nội anh thì không thấy đâu. Curdin bị đánh gục bất ngờ và khi tỉnh lại thấy Giovanni đang vẽ mình. Lúc này sự việc đã rõ ràng. Giovanni đọc quyển sách của cha và tìm ra bí mật trên đỉnh núi. Hắn ta đã lén lên núi thả lão già ra, đồng thời tôn thờ hắn làm chủ nhân. Đổi lại lão già hóa phép cho Giovanni trở thành một họa sĩ nổi tiếng. Bản hợp đồng của ông nội anh thì lão già luôn mang bên mình để giữ không cho kẻ nào xé nó. Lời nguyền áp lên ông nội anh nằm trong bức tranh mà Giovanni đã vẽ cảnh nhà cháy. Nó sẽ được trưng bày ở tầng hầm của nhà lão ta. Curdin tỉnh dậy thấy Giovanni đã đi mất. Còn bức tranh lão vẽ anh ta là một người đàn ông với cái nhìn chết chóc. Anh đã rạch nát bức tranh trước khi rời khỏi căn nhà trở xuống sườn núi tìm đến nhà của Giovanni. Thật bất ngờ là anh gặp Walter bên trong, còn tên họa sĩ thì không thấy đâu. Ông Walter nói rằng Florina đã mất tích từ hôm qua và ông phát hiện trong nhà lão họa sĩ là có chân dung cô bé. Nghĩ rằng tên họa sĩ có ý nghĩ biến thái với cháu gái mình nên sẵn hơi men, Walter đã dạy cho hắn một bài học. Curdin chạy lên phòng vẽ thì thấy bức tranh cây cầu có thêm một vài nét vẽ, một người bị treo cổ. Curdin chạy vội lên cầu thì thấy Giovanni đang giãy giụa cố thoát khỏi cái thòng lọng đang siết trên cổ. Hắn năn nỉ Curdin kéo hắn lên. Hắn hứa sẽ giúp anh gỡ lời nguyền cho ông nội và cứu Florina, vốn là mục tiêu mà lão già quỷ đang nhắm tới. Curdin lúc này sẽ lựa chọn giữa việc kéo hắn lên hay cắt dây cho hắn rớt xuống vực. Nó sẽ dẫn tới 3 kết thúc khác nhau của Mendon. Curdin cảm thấy Giovanni không đáng chết nên kéo hắn lên. Vết đen trên bàn tay trái của anh vì thế mà biến mất, còn Giovanni thì đưa cho anh một mảnh chìa khóa để mở cửa tầng hầm nhà mình. Curdin vào tầng hầm, rạch nát bức tranh nhà cháy cứu ông nội khỏi lời nguyền. Anh tiếp tục chạy xuống chân núi tìm Florina, có vẻ đã bị tên quỷ bắt cóc. Trên mỏm đá nhìn xuống nhà thờ, Curdin gặp cha xứ Jeremias đang run rẩy nhìn xuống cái nhà thờ, giờ đã thành ổ quỷ. Vị cha xứ đưa cây thánh giá báu vật của mình cho Curdin, giúp anh có thêm hỗ trợ khi đi vào đối mặt với quỷ dữ. Bên trong nhà thờ, Florina được đặt nằm trên bệ và lão già quỷ đang sắp nuốt linh hồn cô bé. Hắn vẫn tiếp tục cho rằng mình đúng và là nạn nhân của cú lừa do ông nội của anh gây nên.
Giờ hắn phải đoạt lấy phần của mình bằng mọi giá. Cây thánh giá không có tác dụng lắm và bị lão già bẻ cong méo mó. Nhớ lại bức tranh ánh sáng tiêu diệt ma quỷ, Cerdin rút chiếc đèn thắp bằng nến trừ tà ra, khiến cho lão già bị đẩy lùi. Anh lay tỉnh Florina. Cô bé đưa tay cầm lấy tay anh và quang cảnh mọi thứ nhạt nhòa dần. Cerdin được đưa quay trở lại thời điểm ký giao ước. Anh định khuyên ông nội không ký, nhưng lão già đứng trong góc tối nói rằng không nên thay đổi những thứ đã xảy ra, nếu không hậu quả khó lường. Cerdin đã khuyên ông nội nên ký vào bản giao ước. Lão già cầm lấy bản giao ước và thực hiện trận tuyết lở rồi biến mất. Cerdin tỉnh lại trong nhà ông nội vì bị chú dê đen đánh thức. Tang lễ bắt đầu tại nghĩa trang với Jeremias, Walter và Floriana tham dự. Cerdin sau vài lời phát biểu đã hạ quan tài và dùng xẻng lấp đất lại. Anh nói với mọi người rằng mình sẽ rời đi để trở về thành phố. Walter nói rằng anh đang sử dụng khẩu súng trường của quân nhân Florin, hãy trả nó về trước khi rời đi. Claudine trả khẩu súng về căn phòng cũ và bước ra bến xe buýt ban đầu đón xe trở về. Chuyến xe dần dần đi xuống núi và đi vào đường hầm rời khỏi làng Mendon. Bên trên là kết thúc về nhà, cái kết tốt nhất của Mendon. Game còn 2 kết thúc khác tùy vào lựa chọn của bạn ở 2 tình huống cứu Giovanni và khuyên ông nội ký giao ước. Kết thúc ở lại mãi mãi. Cerdin cứu sống Giovanni và khuyên ông nội không nên ký giao ước. Lão già tức giận biến mất, nhưng họ chờ mãi không thấy địch tấn công. Cerdin chạy lên phía trên núi thì nhận ra quân địch chỉ là những tượng đồ chơi nhỏ xíu được cắm rải rác trên núi. Rõ là lão già đã chơi một ván lừa đảo cao tay khi dựng lên đợt tấn công nhằm ép ông nội anh ký giao ước. Nhưng khi bị ông nội anh chơi lại bằng cách giao con dê thì tức lòng lộn lên. Thì ra hắn giận không phải do bị lừa mà do mình lừa người ta cuối cùng lại bị lừa lại, nên thẹn quá hóa rồ. Anh trở lại nhà thờ tìm cha xứ Jeremias vì cha xứ tỏ ra ngạc nhiên khi thấy cây thánh giá của ông là do Cerdin giữ. Cha xứ cũng nói rằng ông nội anh đã qua đời trong giấc ngủ một cách rất thanh thản. Cerdin quay lại nhặt kho nông sản thì thấy nó còn nguyên như chưa từng bị cháy. Warner đứng trước cửa chuẩn bị tham gia tang lễ. Bên trong là quan tài với thi thể ông nội anh nhìn như đang ngủ. Cerdin sau khi làm đám tang cho ông nội xong đã lên xe buýt trở về thành phố. Tuy nhiên, xe đang đi đến gần đường hầm thì một trận lở tuyết đổ từ trên núi xuống quét sạch cả làng Mendon lẫn chiếc xe của Cerdin. Rõ ràng, lão già không thể để ai còn sống để kể về nỗi nhục này. Kết thúc món kỷ vật. Cerdin cắt dây khiến Giovanni rơi xuống vực chết. Anh men theo dòng suối và lấy mảnh chìa khóa từ xác tên họa sĩ. Anh khuyên ông nội ký giao ước để không phá vỡ quá khứ. Sau khi tổ chức đám tang, Cerdin quay trở về thành phố mang theo bàn tay trái cháy xém bị biến dạng như một món quà lưu niệm của ác quỷ. Có một điều chúng ta không thể thay đổi, đó là quá khứ. Tuy nhiên trong thực tại, mỗi chúng ta đều thực hiện khế ước, giao kèo để thôi. Không phải với các thế lực siêu nhiên như Cerdin, mà chính với bản thân mỗi người. Quyết định của bạn sẽ dẫn đến hệ quả trong tương lai. Hãy sáng suốt như nhân vật chính trong kết thúc có hậu nhất nha. Nếu Mọt là các bạn, thì mình sẽ quyết định để lại một like cho video này, cũng như đón chờ đến 18 giờ thứ 3, 5, 7 Chủ nhật hàng tuần để xem những cốt truyện khác. Game đang cảm nghiệm ở trong đây, Kim là bạn mất định hướng đông.